Phần này chuyển sang các bất thường của tim phải. Tôi không thích dùng thuật ngữ hội chứng tim phải thiểu sản, vì khái niệm này không được định nghĩa rõ như hội chứng tim trái thiểu sản. Tốt hơn, nên gọi đơn giản là thất phải nhỏ. Có hai cơ chế chính tạo nên thất phải nhỏ, tắc dòng vào, điển hình là teo van ba lá thường kèm VSD, hoặc tắc đường ra, điển hình là teo van động mạch phổi với vách liên thất nguyên vẹn. Teo động mạch phổi kèm VSD thuộc một bối cảnh khác, thường giống phổ tứ chứng pha lớp và nhìn chung không gây thất phải nhỏ, ngoại trừ một số trường hợp rất hiếm. Trước hết là teo van ba lá. Đây là dị tật hiếm, chỉ chiếm khoảng 1% bệnh tim, bẩm sinh và ít gặp hơn nhiều so với các tổn thương tắc nghẽn bên trái. Đặc điểm giải phẫu là không có lỗ van ba lá, thông từ nhĩ phải xuống thất phải, thường có VSD và thất phải nhỏ do không nhận được dòng vào trực tiếp. Versus 1 or 2% on the right side. So it's by far less common. Before I continue, I want to show you a case. This Angelina, 24. Thất phải chỉ được đổ đầy qua VSD. Vì vậy, kích thước của thất phải phụ thuộc nhiều vào kích thước VSD. I will tell you the story at the end of my presentation because it has to do with this situation. So hai đại động mạch có thể có tương quan bình thường với động mạch chủ xuất phát từ thất trái và động mạch phổi từ thất phải, nhưng cũng có thể ở tư thế bất thường hoặc chạy song song. Trong kinh nghiệm của tác giả, khoảng 20% trường hợp có bất thường vị trí đại động mạch. Một số nghiên cứu báo cáo cao hơn. The great vessels, when they arise from this heart, can be either typically concordant, that means from the left ventricle, the aorta, and from right ventricle crossing over the aorta, the pulmonary artery, but can also malpose in parallel. Đại động mạch xuất phát từ thất phải nhỏ, thường có kích thước nhỏ hơn và có thể kèm tắc nghẽn đường ra. And generally, it's acknowledged that dị tật tim hoặc ngoài tim phối hợp có thể xuất hiện và kiến thức về nguyên nhân di truyền đang tiếp tục thay đổi khi giải trình tự ESOM được sử dụng nhiều hơn. Mẫu bệnh phẩm giải phẫu cho thấy rõ sự vắng mặt của lỗ van ba lá giữa nhĩ phải và thất phải rất nhỏ, cùng một VSD nối sang thất trái. How the anatomical absence of a tricuspid orifice between the right atrium and the, trên siêu âm, đây là một trong những dị tật có thể nhận ra ngay ở mặt cắt 4 buồng vì hình ảnh đã bất thường rõ. Một dấu hiệu thường gặp là vách lỗ bầu dục phồng nhiều sang nhĩ trái, vì hầu như toàn bộ máu từ nhĩ phải đi qua lỗ bầu dục. Khác với teo động mạch phổi, với vách liên thất nguyên vẹn, thất phải trong teo van ba lá không nhận dòng trực tiếp qua van nhĩ thất. Doppler ống tĩnh mạch có thể cho dòng đảo chiều ngay từ quý 1 hoặc quý 2, mà không nhất thiết đồng nghĩa thai sắp phủ. Tác giả cho rằng những thai không thích nghi được với tình trạng huyết động này có thể đã mất rất sớm, còn những thai tiếp tục tới quý 2 và 3 là nhóm đã thích nghi tốt hơn. Phổ kích thước thất phải trong teo van ba lá liên quan chặt với kích thước VSD. VSD càng lớn thì càng nhiều máu từ thất trái đi sang thất phải và thất phải càng có cơ hội phát triển. VSD rất nhỏ có thể đi kèm thất phải gần như không nhìn thấy. Will enter to the right ventricle depends on the quantity passing through the VST. So you see, if you have a very diminutive VST, you have very small right ventricle. And there are, of course, conditions where you don't have a VST and you don't see any right ventricle, but they are quite rare in general. And this is here an example. You see here, this is the right ventricle, this is the VST, and this is here on the video clip how it appears. You have the impression that something is moving here, but this is an echogenic thickened
apparatus kind of Trên 2D, đôi khi thấy một cấu trúc tăng âm ở vị trí van ba lá, giống phần còn lại của bộ máy van, nhưng hoàn toàn không mở. With color Doppler, it's quite interesting because it has a typical pattern. The typical pattern is the blood flow will enter from the superior and inferior vena cava to the right atrium, will cross through the foramen ovale. I told you the large foramen ovale will go into the left ventricle. And Doppler màu cho thấy một kiểu dòng rất đặc trưng, máu từ tĩnh mạch chủ trên và dưới vào nhĩ phải, đi qua lỗ bầu dục sang nhĩ trái, xuống thất trái, rồi ở cuối tâm trương một phần đi qua VSD sang thất phải. But some part will go to the right ventricle. So I'll show you in this one step by step. So this is here the grayscale image, and early diastole you have the filling of the left ventricle. Then the next step you will have in late diastole, you have the blood getting from the left ventricle across the foramen, the VST into the right ventricle, and then in early systole, the blood will go to the ascending aorta in this case, and some. Trong tâm thu, phần lớn dòng từ thất trái đi vào động mạch chủ, còn lượng máu nằm trong thất phải nhỏ được tống vào động mạch phổi. The vessel arising from the right ventricle is rather small, and often you may have pulmonary stenosis in these cases. And this is here a video clip showing you how the blood will enter. So keep in mind, this is a left to right shunt. Do toàn bộ hồi lưu, hệ thống phải đi qua van hai lá. Dòng qua van hai lá có thể tăng hơn bình thường. Có nhiều hệ thống phân loại theo van ba lá. Một cách kinh điển chia tai bi khi tương quan hai đại động mạch bình thường và tai bi khi hai đại động mạch ở tư thế bất thường hoặc chuyển vị. Tai 3 dành cho những hình thái không thuộc hai nhóm trên. And then there is a subclassification in A, B, and C. In general, A being the pulmonary atresia, often associated with an almost visible right ventricle, pulmonary stenosis, which is the most common one, but also a patent normal-sized pulmonary artery. But keep in mind, if you see it at 20 weeks, this pulmonary artery may become a bit stenotic at the end of. Mỗi type còn có thể chia A, B và C tùy tình trạng đường ra phổi, từ teo động mạch phổi, hẹp động mạch phổi cho tới động mạch phổi còn thông với kích thước gần bình thường. I'm not sure if it's correct because I know that cases where you have malposed vessels, in general the aorta will be the one getting diminutive. You may have aortic coarctation, you may have aortic atresia, and you may have also patent aortic artery. But anyway, so we have type 1, type 2 divided into A, B, and C, and this is the most common one. You may see probably is the type 1B, which means you have a VSD. Dạng hay gặp là type IB, có VSD, thất phải nhỏ, tương quan đại động mạch còn bắt chéo và động mạch phổi hẹp nhưng vẫn thông. And this is how it looks like when you have a video. You see the narrow pulmonary artery with the comparison to the aorta. And this is here how it looks like. So you see from the right side, the small right ventricle, the aorta arising from the left. Trên mặt cắt ba mạch khí quản, động mạch phổi nhỏ tạo hình thái rất giống y sai đã thấy trong tứ chứng pha lớp. Simon nor Julian nor me will recognize that this is from a tricuspid atresia because the pattern is the same what you have seen as the Y sign. Trong bối cảnh này, vận tốc qua động mạch phổi không nhất thiết tăng nhiều, hình thái và kích thước mạch có giá trị hơn một con số vận tốc đơn độc. Because you have less blood getting there, and if you measure velocities, you may have some slightly increased, but also some normal or even lower peak velocities. So the peak velocities is not of big importance in comparison to the shape and the vessels. Những thay đổi này có thể đã hiện diện từ đầu thai kỳ. Vì vậy, mặt cắt ba mạch khí quản ở quý 1 có thể giúp phát hiện sớm. Play up for support for looking to the three vessel trachea view in early gestation because you may discover that earliest this kind of condition. So this is tricuspid atresia pulmonary stenosis. Trong các thể teo van ba lá có teo động mạch phổi, trên 2D có thể chỉ thấy một đại động mạch rõ ràng. You hardly see anything like pulmonary artery, and with color Doppler you see the solely reverse flow across the arterial duct getting into these. Doppler màu cho thấy dòng ngược qua ống động mạch để tưới máu cho các động mạch phổi nhỏ, và những trẻ này có nguy cơ tím nặng ngay sau sinh. Of danger of getting cyanotic just after birth, while with pulmonary stenosis there is a good chance that they have normal
course after birth, even getting home without the need of surgery in the early days and weeks Ngược of lại, life. nếu động mạch phổi hẹp nhưng vẫn thông, trẻ có thể ổn định sau sinh và thậm chí được xuất viện trước khi cần can thiệp trong những tuần hoặc tháng tiếp theo. You don't see them on the four-chamber view, but getting to the great vessel, you see that this aorta is more anterior and to the right side of the pulmonary artery. And the case you saw before, this one here, has a VST with a small right ventricle, and you see here this is the case. Khi hai đại động mạch chạy song song, động mạch chủ thường nằm phía trước và bên phải động mạch phổi, mạch xuất phát từ thất nhỏ, có thể hẹp và cần cảnh giác thêm nguy cơ hẹp eo động mạch chủ. An aorta, and the end of the aorta is probably narrow, could be an impending coarctation. So we will warn the cardiologists that after birth they should consider this, but it will be decided clinically after birth. Trích cũng có thể minh họa đồng thời teo van ba lá và tương quan song song của hai đại động mạch. The tricuspid atresia, but also the course of the vessel, how they had the parallel course. Teo van ba lá là một trong những dị tật có khả năng được phát hiện khá tốt từ quý 1 vì mặt cắt 4 buồng đã bất thường. And interestingly, the heart anomaly detected early gestation were 50%. Almost all tricuspid atresia and pulmonary atresia were discovered in early gestation. In comparison to transposition or tetralogy, where only 10 to 40% of. Trong các nghiên cứu sàng lọc sớm, tỷ lệ phát hiện của teo van ba lá và teo động mạch phổi cao hơn rõ so với những dị tật như chuyển vị đại động mạch hoặc tứ chứng pha lớp. In early gestation, and especially when you add color, it's quite easier in comparison to 2D. 2D is sometimes challenging. In my experience, more the disproportion of the ventricles which be first apparent, and you will see in the cases of pulmonary atresia, sometimes the right ventricle is quite small, but you have difficulties in comparing a normal small right ventricle to the true. Ở tuổi thai sớm, sự bất cân xứng hai thất trên 2D đôi khi khó đánh giá vì thất phải bình thường, vốn đã có thể trông nhỏ hơn. Doppler màu giúp làm rõ bất thường đổ đầy. I'm used to see, but when you add color, there is always, in both cases, in both conditions, of small right heart and abnormal color Doppler. And this here again, a similar case at 17-week gestation. And if you go earlier, another case at 15-week gestation showing you the same pattern. You see the filling here. Các ví dụ ở 17 tuần, 15 tuần và thậm chí khoảng 12 tuần đều cho thấy kiểu dòng đặc trưng cùng động mạch phổi nhỏ và bất thường ở mặt cắt 3 mạch khí quản. Left superior vein cava in this fetus, and this is the case at 12 weeks of gestation. You see, first of all, I have not seen the right ventricle. It appeared only as a left ventricle seen here, but then with color Doppler, I could demonstrate this, and the 3-vessel tachia view were evident. Now, phần bẫy chẩn đoán rất quan trọng. I love pitfalls. I love mistakes. Một tim có thất phải trông nhỏ và VSD lớn có thể khiến người khám nghĩ ngay tới teo van ba lá, nhưng Doppler màu có thể cho thấy van nhị thất thực ra vẫn mở và cả hai van cùng đổ vào một thất trái hình thái. I know it is tricuspid atresia because it looks like a tricuspid atresia. I've seen some 50 cases, and you think it's tricuspid atresia, and you switch the color on because by routinely you switch the color on, and I discovered I was wrong for a minute, luckily only for a minute. So, and then if you look at the foramen ovale was not bulging that much, but what happened? Đây là thất trái hai đường vào, không phải teo van ba lá. Is this condition because this is the double inlet ventricle. Trên 2D, phần buồng thoát thất nhỏ có thể giả hình thất phải thật sự và vùng van có thể trông như bị đóng. Chỉ khi bật Doppler màu mới thấy dòng đi qua van. And if you look at the video clip here, this is how it appears. So on 2D, you have the impression it looks exactly like a good right ventricle with a large VST, but this is a patent valve, and you see it only on color Doppler. So vì vậy, khi gặp một thất phải nhỏ, luôn phải kiểm tra dòng qua vùng van ba lá bằng Doppler màu trước khi kết luận. This is the bulboventricular outflow region in this double outlet ventricle situation. So keep in mind, this could be one of the interesting differential diagnoses. Về tiên lượng teo van ba lá, kết cục phụ thuộc vào bất thường phối hợp, tương quan hai đại động mạch và mức độ tắc nghẽn đường ra. They had analyzed some years ago 54 cases. 52 had concordant and 45 discordant
cases. In the literature, in general, it's more like 80 to 20, but nevertheless, detection age between 12 and 32 weeks of gestation. Trong các loạt nghiên cứu được trình bày, phần lớn trẻ được phẫu thuật và sống sót, với tỷ lệ sống khoảng 80 đến 90% hoặc cao hơn ở một số nhóm. Were found in these studies, so it could be today with the exome a bit more, but sometimes could be also less. Interestingly, that because of single ventricle anatomy, some patients decide to stop pregnancy. Dạng có động mạch phổi hẹp nhưng còn thông có thể ổn định sau sinh và chưa cần phẫu thuật ngay. Acceptable good outcome. Because you see 80% have operation and survival. Why I say acceptable? You see here from different studies, the surgery and survival depend on association. Khi cuối cùng phải đi theo tuần hoàn một thất, lợi thế so với hội chứng tim trái, thiểu sản là thất đảm nhiệm tuần hoàn, hệ thống ở đây là thất trái hình thái, vốn thích hợp hơn cho vai trò bơm hệ thống so với thất phải. What you have here in comparison to the hypoplastic left heart syndrome, if you are getting at the end into a single ventricle surgery, you have always the left ventricle, which is responsible for the whole body, which is different from the hypoplastic left heart, where you have a right ventricle prepared to be the main ventricle, which has less, let's say, a good outcome. So, and you see here the survival rate is between 80 and 90% and even more. So let's come back to my case. Tác giả minh họa bằng câu chuyện một phụ nữ tên Angelina. You don't remember me, but you should remember me. And her father came with and said, you don't remember us, but we were with you. Ông đã chẩn đoán teo van ba lá cho cô khi còn là thai nhi vào cuối thập niên 1990 và tư vấn gia đình trong thời kỳ kết quả phẫu thuật Fontan chưa tốt như hiện nay. I remember they had the kids because her last name is quite so rare, and they were grateful that I did well counseling, but I'm sure that I did not counsel positively. 98, univentricular heart Fontan procedure was not, let's say, these great operations. Hơn 2 thập kỷ sau, cô quay lại khi đã trưởng thành, sống với tuần hoàn một thất, mang thai và sinh một em bé khỏe mạnh. But there is one chamber missing here in these cases. And he remembered that I was positive in my counseling. I don't remember I was positive because in this case at that time it was not the case. But nevertheless, I remember him very well because he came once. He said, in 2 weeks from now, I need from you. Câu chuyện này cho thấy tiên lượng dài hạn hiện nay có thể tích cực hơn rất nhiều so với những gì chúng ta từng nghĩ nhiều năm trước. So we need a discount because 2 operations in one family. This is why I remembered him very well because if I could, I would give you a discount. Anyway, so this Angelina, she survived. Single ventricle, she was pregnant, she delivered a healthy baby, and then that's it. So this is why today we should be more optimistic because this was 22 years ago. Khi nhìn thấy thất phải nhỏ, một cách tiếp cận thực hành là bật Doppler màu ngay. It could be atreted tricuspid valve, and this looks like no filling across the. Nếu có VSD và hoàn toàn không có dòng đi qua van ba lá, hãy nghĩ tới teo van ba lá rồi tiếp tục xác định tương quan của hai đại động mạch để phân tài. This type 1, or they are in demalposition type 2, or they are in the complex abnormality like L malposition or common arterial trunk. This is other group. Now, if you don't see a VST, the next condition could be associated with the tricuspid regurg. Nếu không có VSD, nhưng vẫn có một mức độ đổ đầy thất phải, hở van ba lá hoặc dấu hiệu tắc đường ra, chẩn đoán tiếp theo cần nghĩ tới là teo van động mạch phổi với vách liên thất nguyên vẹn. This is how we are reasoning in our mind. So you see a small chamber, you add the color, and you get into yes or no. And the next condition to discuss now is pulmonary atresia with an intact ventricular septum. So, this condition is also rare as a 1% of the condition. You see, it looks actually like teo van động mạch phổi với vách liên thất nguyên vẹn là một dị tật hiếm khác, có hình ảnh như một tim phải thiểu sản với thất phải nhỏ. We have valves, you can see them, so be careful before pretending they are closed, the valves. And the reason is an atretic pulmonary valve. And the valve here, the inflow valve, is dysplasia because the flow gets in but does not get out to the pulmonary. Van động mạch phổi bị teo nên máu có thể đi vào thất phải qua van ba lá, nhưng không thể thoát ra động mạch phổi. The combination with ventricular coronary communication. That means I'll show you later on the images. You will have some coronary arteries connecting this right ventricle with the aorta, with the coronary system of the aorta.
Occasionally, it's Khoảng associated, 30 đến as I told you, 40% in the trường other hợp case, có các thông we nối have giữa more thất and more phải và hệ experience động that mạch it's vành. more commonly the case than we assume. So the typical picture is a short right ventricle, but as I told before, under normal conditions, you may not see this quite clearly. You Dấu have hiệu the 2D left gợi ý là left thất phải ventricle ngắn, is gần hình very cầu, có large, bóp but kém và the vách liên main thất phồng sign sang I'm thất trái using do is áp the lực thất phải bulging of cao. the Thất septum trái có thể hơi towards the giãn. left side of the heart. And this here how it looks like. I put an asterisk on this. You see this bulging due to the more likely circular shape of the right ventricle in these small cases is an obvious finding. And you see here on this video clip how it looks like. You see a non-contractile right ventricle, a quite short right ventricle. Doppler màu có thể cho 4 kiểu chính, hoàn toàn không thấy đổ đầy thất phải, thấy một lượng đổ đầy nhỏ, hở van ba lá nặng, hoặc thấy tín hiệu dòng trong thành thất phải do các thông nối thất One vành. is the complete absence of flow like this one. Another one, you see some filling of the right ventricle. The third color Doppler sign is a severe tricuspid regurgitation, or another fourth sign, you may see in the region of the wall some communication with the coronary system. So these four signs. First sign is this one, could be here, absence of any filling. It depends on your color Doppler setting. This one you see some filling of the Khả năng thấy dòng đổ đây còn phụ thuộc rất nhiều vào cài đặt Doppler màu. left heart syndrome, you see some filling, but you see a mitral regurg in the other group. And this is here a video clip showing you what I mean. And sometimes you see in the same fetus both. Ở những trường hợp nặng, Doppler trung qua van ba lá có thể chỉ còn một sóng đổ đầy đơn pha thay vì hai sóng E và A. If you add a bit colored up, you see the filling. If you put sample volume there, you have often, especially in such severe cases, a single inflow peak instead of the double peak, like with the two E and A waves. Một kiểu hình khác là thất phải nhỏ, nhưng vẫn còn dòng vào qua van ba lá. Hở van ba lá rất nhiều, đôi khi lại cho thấy thất phải vẫn còn khả năng có bóp, nên không phải lúc nào cũng là dấu hiệu xấu tuyệt đối. And from this moment, you start having difficulties in getting to the diagnosis. Is it purely pulmonary atresia with intact septum, or is it already a tricuspid valve dysplasia? And there is a continuum between both. So I cannot give you a true answer what is the end. Doppler liên tục có thể ghi nhận vận tốc hở van ba lá rất cao do áp lực thất phải tăng, trong khi van động mạch phổi bị đóng. Which is my talk tomorrow. But anyway, so this is the good way. Actually, we think it's a bad sign, but actually it could be a good sign because the ventricle shows that it can still contract very well. And this is here the flow I showed you, I discussed. Trên mặt cắt ba mạch, động mạch phổi nhỏ hơn động mạch chủ. Trên mặt cắt ba mạch khí quản, bắt buộc phải thấy dòng ngược qua ống động mạch để cấp máu cho tuần hoàn phổi. Documentation like showing this one with peak velocities in the tricuspid regurg up to 350 centimeters per second in a closed pulmonary valve. Getting to the three vessel view, you see what you are expecting to see. The pulmonary artery is narrow in compared to the aorta. In general, you know that pulmonary artery is at least. Hình thái mạch có thể tạo y-sai, tương tự một số tổn thương, tắc nghẽn đường ra khác. This like short axis or three vessel view, the narrow pulmonary artery. Getting to the three vessel and trachea view, you will demonstrate the reversal flow, which is mandatory to be found. Nếu khó chứng minh trên mặt cắt ngang, có thể xoay đầu giò sang mặt phẳng gần dọc để thấy rõ dòng ngược trong ống động mạch. Sometimes you may have difficulties in getting to this view, so you turn the probe in an almost sagittal view to show this reversal part in the diastolic arterioles, which is confirming your diagnosis of Khoảng 30 đến 40% trường hợp teo van động mạch phổi với vách liên thất, nguyên vẹn có thông nối thất vành. Here, look at in this region here, what you have here in comparison to this one, you have a connection between the right ventricle and the coronary system.
And we are not sure if this is secondary Trên Doppler màu, chúng xuất hiện như các tín hiệu mạch máu trong thành thất phải, nối với hệ động mạch vành. You have these communications in a kind of spongious myocardium, and there is a theory that this can be the primary disease leading to a less flow across the developing pulmonary artery and leading to this to persistence of these vessels. But this is another story. Another source was saying, yeah, Doppler xung có thể chứng minh dòng hai chiều, máu đi từ thất phải vào hệ vành ở một pha của chu chuyển tim và quay trở lại thất phải ở pha khác. But we have reported in 25 years ago on a case I detected at 13 weeks gestation, and I said that time to the embryologist in Holland, and she said she believes it's still the primary lesion, with evidence that it was seen early in gestation. Anyway, so this is another story, but what you see here is on the wall of the right ventricle you will have some Đây không phải dịch màng tim, vì dòng có vận tốc cao và có hướng rõ. Sample volumes there you see flow from the heart, from the right ventricle into the system and back into the ventricle. So the flow will go from the right. Sự hiện diện của các thông nối này làm phức tạp khả năng sửa chữa hai thất và có thể khiến việc mở van động mạch phổi trở nên nguy hiểm nếu tuần hoàn vành phụ thuộc vào áp lực thất phải. And it's not like what you assume it could be pericardial fluid, because pericardial fluid would not have high velocity like this condition. So this is the presence of ventricular coronary communication. The problem is that we assume it has a very bad outcome, but it's not true. But they cannot in general be corrected with the biventricular repair, because you cannot cut these here. They are quite difficult because they are related to the coronary system. So this is why. Một mẹo thực hành là nếu thất phải vẫn được đổ đầy, nhưng không có hở van bà lá rõ, máu phải đi đâu đó. Khi ấy cần chủ động tìm các thông nối thất vành ở mỏm và thành tự do thất phải. If you don't have tricuspid regurg, but a flow entering into the right ventricle, keep in mind it should go somewhere. If it does not return back, it goes to the coronary artery. So seek for them when you have a bit of filling here, and you will continue to see at the apex and on the outer border. And this is also called VCAC, going into the ascending aorta, and this is the flow into the other direction. So it can be demonstrated even early gestation. Teo van động mạch phổi với vách liên thất nguyên vẹn cũng có thể được chẩn đoán từ khoảng 13 tuần. This is another case I saw last year. The mother is diabetic and we did not find anything on exome, so it could be the reason. You see the small right ventricle. Các dấu hiệu sớm gồm thất phải nhỏ, vách liên thất phồng sang trái, không có dòng xuôi qua van động mạch phổi, dòng ngược trong ống động mạch và đôi khi đã thấy các thông nối thất vành. This vessels with the bidirectional flow, and this here on color Doppler, and it's with these velocities you still see the bidirectional flow in this case. A quite interesting study I saw recently, some months ago, is this one. The patient was referred with a thickened nuchal with a cystic hygroma, small right ventricle. And the colleague told me, should I do invasive aneurysm? Of course, because một trường hợp được trình bày có mẹ đái tháo đường, nhưng giải trình tự exome không phát hiện nguyên nhân. Exome sequencing until 16-17 weeks, and then when everything is normal, then we discuss with the cardiologist on counseling. Because if you wait, you have a counseling, and you wait, and 20 weeks you get your exome, and then so what for? There are few exceptions when you have some. Một ca khác được chuyển đến vì tăng độ mờ ra gáy, có thêm AXA, thất phải nhỏ và thông nối thất vành. Exome cuối cùng gợi ý hội chứng chát dịch. And what you see here, this fetus was the presence of an ARS, which is quite interesting. And this had also the VCAC I told you before. So this is here on the border of the right ventricle. Why ARS is important? Because it can turn the direction of this diagnosis. And guess what it was at the end? Ví dụ này nhấn mạnh rằng khi bệnh tim phức tạp phối hợp thêm dấu hiệu ngoài tim hoặc bất thường mạch, xét nghiệm di truyền mở rộng có thể mang lại thông tin quan trọng và nên được thực hiện đủ sớm để kịp tư vấn. Because many people do not know that CHARS, they have 20%, they have an aberrant subclavian artery or aortic arc anomaly. So if you know the combination, you may think, okay, it's unlikely to be 22-1-1, but we discussed this one day later because you can do the FISH on next day with the 22-1-1, but it turned to be a CHARS syndrome. So it was worth not waiting until confirming 16 weeks, having amnio and confirm at 19 weeks. So different diagnosis in these cases can be a small right ventricle
Chẩn đoán phân biệt bao gồm hẹp van động mạch phổi nguy kịch, teo động mạch phổi kèm VSD, loạn sản van ba lá và teo van ba lá. Of the reversal flow, but in general, you will see an overriding of the aorta in these cases. And pulmonary atresia, they have rather MAPCAs. Epstein anomaly, tricuspid dysplasia. Hẹp van động mạch phổi nguy kịch vẫn còn dòng xuôi qua van, teo động mạch phổi kèm VSD, thường có động mạch chủ cưỡi và thuộc phổ pha lớp. Loạn sản van ba lá có thể rất khó phân biệt khi hở van nặng. What the right ventricle is doing, and last but not least, it can be tricuspid atresia. But I hope I showed you the difference in my talk. So, open questions I will not address in my talk today are some cases of severe pulmonary stenosis may develop. Một câu hỏi còn mở là liệu một số trường hợp hẹp van động mạch phổi nặng có tiến triển thành teo van động mạch phổi trong thai kỳ hay không? This is why there are in these cases also a rationale for doing fetal intervention, valvuloplasty to open the pulmonary artery, but many people are saying it's not worth because the case you will do. Chính vì khả năng tiến triển này, một số trung tâm đã thử can thiệp nong van động mạch phổi thai nhi nhằm duy trì sự phát triển của thất phải. Conversely to the tricuspid atresia. Tricuspid atresia, they have one chamber at the end. They cannot have two because there is no tricuspid valve. But there are cases where here không phải mọi trường hợp đều cần can thiệp, vì một số trẻ sau sinh vẫn có thể đạt sửa chữa hai thất. Khả năng tuần hoàn hai thất phụ thuộc vào kích thước và cấu trúc thất phải, đặc biệt ba thành phần của thất phải gồm phần nhận, phần bề cơ và đường ra, cũng như kích thước van ba lá và tình trạng tuần hoàn vành. Counseling 22 weeks to tell them I'm sure it's going to be biventricular or monoventricular. So outcome depends at the end on it can be very good to bad because you know if you have an atresia of one of the great vessels or an aortic atresia in parallel. Những yếu tố tiên lượng xấu được trình bày gồm van ba lá rất nhỏ với Z-score dưới khoảng -3, tỷ lệ kích thước thất phải thất trái rất thấp, thông nối thất vành và các dị tật tim hoặc ngoài tim phối hợp. Criteria of poor prognostic findings in the literature, like severe tricuspid regurgitation, if it's not leading to a huge heart, but an acceptable, as the case I showed you, could be a bad outcome, but some will also rescue the ventricle. But look at the small tricuspid. Hở van ba lá nặng cần được diễn giải trong toàn bộ bối cảnh, vì đôi khi vẫn cho thấy thất phải còn khả năng tạo áp lực và co bóp. And the presence of fistula and presence of associated cardiac or extracardiac malformation. Let me sum up. Tóm lại, bài này trình bày hai nguyên nhân chính của thất phải nhỏ. Teo van ba lá là tổn thương tắc dòng vào, thường có VSD, thất phải được đổ đầy qua VSD. Lỗ bầu dục thường lớn và tương quan hai đại động mạch có thể bình thường hoặc bất thường. And in our book we put a table because you are first confronted with the small right ventricle, how to distinguish between both. You will see one. Teo van động mạch phổi với vách liên thất nguyên vẹn là tổn thương tắc đường ra, van ba lá vẫn hiện diện, thất phải có thể phi đại hoặc rất nhỏ, vách liên thất phồng sang trái và động mạch phổi theo định nghĩa bị teo với dòng ngược qua ống động mạch. But you see the bulging into the left ventricle. Foramen ovale is large, huge. It has a normal foramen ovale despite having a right to left shunt. The tricuspid valve is thickened here. It is dysplastic, but occasionally you may see also movements of the valve. The right atrium is of normal size. Doppler màu là công cụ then chốt để phân biệt hai tình trạng khi cùng xuất hiện hình ảnh thất phải nhỏ. Rarely athletic, but here you have by definition athletic valve and narrow pulmonary artery. The flow in the ductus is Trẻ teo van ba lá cuối cùng đi theo chiến lược tuần hoàn một thất, trong khi một số trẻ teo van động mạch phổi với vách liên thất nguyên vẹn có thể đạt tuần hoàn hai thất nếu giải phẫu thất phải và hệ vành thuận lợi. And postnatally, these children with pulmonary atresia are always cyanotic, while the other one, they may go home if they have a narrow but patent pulmonary artery. Tiên lượng, vì vậy, trải rộng từ rất tốt tới rất xấu và phải được tư vấn cá thể hóa. Xin cảm ơn mọi người đã chú ý theo dõi.